Có những ngày bạn tỉnh dậy, nhìn trần nhà vài giây và tự hỏi, tại sao mình không còn nhiều động lực nữa? Tại sao có những việc mình bắt đầu rất hào hứng, nhưng chỉ vài hôm sau đã thấy nản, hụt hơi, không muốn làm tiếp? Đó là khoảnh khắc rất nhiều người trong chúng ta từng trải qua, giữa tuổi trẻ đầy áp lực và những mục tiêu lúc nào cũng chất chồng. Có người muốn giảm cân nhưng bỏ cuộc sau 5 ngày. Có người muốn học kỹ năng mới nhưng đến bài thứ ba đã thấy ngán. Có người muốn bắt đầu lại cuộc đời nhưng chỉ đi được vài bước rồi chững lại. Và rồi chúng ta trách bản thân, chắc mình yếu đuối quá, chắc mình không có nghị lực, chắc mình sinh ra đã không hợp với thành công. Nhưng hôm nay, tôi muốn nói với bạn một điều. Điều có thể thay đổi toàn bộ cách bạn nhìn về sự trì hoãn, sự nản chí và thứ mà chúng ta vẫn hay gọi là mất động lực. Động lực không mất đi, nó chỉ bị dẫn sai hướng. Và nguồn gốc của nó nằm ở một thứ mà khoa học gọi là locus of control, vị trí kiểm soát. Nói một cách đơn giản, đây là niềm tin của bạn về việc điều gì đang điều khiển cuộc đời bạn. Nếu bạn tin rằng mình có thể tạo ra kết quả bằng hành động của bản thân, bạn thuộc nhóm internal locus of control, điểm kiểm soát nằm bên trong. Nếu bạn tin rằng cuộc sống phụ thuộc vào may mắn, hoàn cảnh, người khác, vận mệnh, bạn thuộc nhóm external locus of control, điểm kiểm soát nằm bên ngoài. Và sự khác biệt này là thứ quyết định bạn có dễ duy trì động lực hay không. Người có internal locus khi thất bại sẽ nghĩ mình cần sửa chỗ này. Người có external locus sẽ nghĩ do xui, do người khác, do hoàn cảnh. Một bên tiếp tục bước đi, một bên đứng yên. Nhưng điểm quan trọng nhất là không ai sinh ra đã thuộc nhóm này hay nhóm kia. Tất cả đến từ môi trường. Và đa số chúng ta lớn lên trong một môi trường dạy ta rằng kết quả không phải do mình mà do thứ gì đó bên ngoài mình. Khi còn nhỏ, bạn được khen con giỏi quá, con thông minh quá, thay vì con đã cố gắng rất tốt. Nghe có vẻ giống nhau nhưng chúng hoàn toàn khác. Một lời khen hướng bạn tin rằng thành công đến từ đặc điểm cố định của bản thân. Lời kia hướng bạn tin rằng thành công đến từ nỗ lực bạn bỏ ra. Đại học Columbia từng thực hiện một nghiên cứu nổi tiếng về điều này. Họ đưa cho các học sinh lớp 5 những câu đố khó. Sau khi các em giải xong, nhóm thứ nhất được khen là thông minh, nhóm thứ hai được khen vì đã cố gắng. Và chuyện xảy ra sau đó mới thật sự gây sốc. Nhóm được khen thông minh, chọn làm những câu dễ hơn, tránh thử thách khó vì sợ bị lộ ra là không thông minh như được khen. Họ mất động lực rất nhanh. Ngược lại, nhóm được khen vì nỗ lực lại chọn những câu khó hơn, dành nhiều thời gian hơn và nói rằng họ thật sự thích thử thách đó. Khác biệt duy nhất chỉ là cách các em nghĩ về nguyên nhân tạo ra kết quả, và đó chính là locus of control. Nó không chỉ ảnh hưởng động lực của trẻ em, nó ảnh hưởng toàn bộ cuộc đời của người lớn. Trong đời sống thực, bạn cũng sẽ thấy điều tương tự. Hãy tưởng tượng hai người cùng làm nghề bán hàng. Một người sau một ngày tệ hại sẽ nghĩ, do khách khó tính, do hôm nay trời mưa, do thị trường xấu. Người kia lại nghĩ, có lẽ mình cần thay đổi cách đặt câu hỏi. Có lẽ mình chưa đọc vị khách hàng đúng cách. Sự khác biệt nằm ở việc họ đặt điểm kiểm soát của cuộc đời mình ở đâu. Và điều khiến người này bị động lực bào mòn từng ngày ờ, lại giúp người kia càng ngày càng mạnh mẽ hơn. Nhưng đây không phải là video để phán xét, vì sự thật là phần lớn chúng ta không hề biết rằng mình đang sống bằng một external locus suốt nhiều năm trời. Chúng ta nghĩ do sếp, do kinh tế, do mình không may mắn bằng người khác. Nhưng khi bạn nhìn sâu vào bản chất của động lực, bạn sẽ thấy rằng mỗi khi bạn tin thứ quan trọng nằm ngoài tầm tay của mình, bộ não sẽ tự động tắt công tắc phấn đấu. Động lực không tự biến mất, nó bị bóp nghẹt bởi cảm giác không thể kiểm soát kết quả. Bạn không thể cố gắng cho một điều mà bạn tin rằng dù bạn cố mấy cũng không thay đổi được. Và đây là lúc The Locus Rule bước vào. Quy tắc này nói rằng động lực sẽ tăng mạnh khi bạn gắn kết quả với nỗ lực của chính mình, dù chỉ là những thay đổi nhỏ nhất. Nghĩa là bạn phải cho não thấy mình làm, mình có kết quả. Khi kết nối ấy được thiết lập, động lực giống như dòng điện được nối dây lại, nó bắt đầu chảy mạnh, đều và ổn định. Vậy làm thế nào để áp dụng quy tắc này vào cuộc sống mỗi ngày? Câu trả lời không nằm ở những gì lớn lao. Nó nằm ở những ví dụ nhỏ bé, thực tế, giống như cách bạn bật một công tắc và cả căn phòng sáng lên. Hãy thử tưởng tượng bạn đang muốn cải thiện giấc ngủ. Bạn ngủ trễ, ngủ không sâu, sáng dậy người nặng trĩu. Nếu bạn thuộc kiểu external locus, bạn sẽ nói,
Do cơ thể mình vậy rồi, do công việc, dojin, và kết quả là bạn không làm gì cả. Nhưng nếu bạn chuyển sang một internal locus nhỏ nhất có thể, bạn sẽ bắt đầu thử. Tắt điện thoại trước khi ngủ, để ánh sáng vàng, không uống cà phê sau 3 giờ chiều, mở cửa sổ để phòng có khí tươi. Chỉ cần bạn ghi nhận, nhờ mình thay đổi mà mình ngủ nhanh hơn 15 phút, bộ não sẽ ngay lập tức ghi lại kết nối mới, và từ đó nó cho bạn thêm năng lượng để tiếp tục thay đổi những việc lớn hơn. Bạn không thể tự nhiên có động lực để thay đổi cả cuộc đời. Nhưng bạn có thể tìm động lực bằng việc thay đổi một mảnh nhỏ trong cuộc đời, rồi nhìn nó phản hồi lại bạn. Chúng ta thường xuyên đánh giá thấp những thay đổi nhỏ, nhưng khoa học hành vi cho biết chính những thay đổi nhỏ đó mới tạo ra một vòng lặp động lực bền vững. Vì não bạn không cần kết quả lớn để tin, nó chỉ cần kết quả đúng với công sức bạn bỏ ra. Bạn tập 10 phút, bạn thấy dễ ngủ hơn, bạn tin rằng nỗ lực có tác dụng, bạn tiếp tục tập, kết quả lớn dần qua thời gian. Đó là vòng lặp của internal locus. Nghe thì đơn giản, nhưng nó có thể thay đổi hoàn toàn cách bạn sống, cách bạn làm việc và cách bạn vượt qua những giai đoạn khó khăn nhất của cuộc đời. Và nếu bạn để ý đủ kỹ, bạn sẽ thấy những người luôn giữ được ngọn lửa động lực không phải người mạnh nhất, giỏi nhất, thông minh nhất. Họ chỉ là người luôn tìm được chiếc cầu nối giữa hành động của họ và kết quả họ tạo ra. Họ biết rằng nếu hôm nay không làm được, họ có thể thử lại, điều chỉnh, thay đổi hoặc đi đường vòng. Nhưng họ không phó thác cho may rủi, sự ưu ái hay sự công nhận của ai khác. Hãy thử nhìn lại cuộc đời mình trong một khoảnh khắc. Có bao nhiêu lần bạn từ bỏ một dự án, một thói quen, một mục tiêu, chỉ vì bạn cảm thấy mình không kiểm soát được kết quả, và có bao nhiêu lần bạn thật sự ghi nhận những nỗ lực nhỏ nhất mà bạn đã làm được. Có thể bạn đã tiến bộ nhiều hơn bạn nghĩ, nhưng vì bạn không nhìn thấy, não bạn kết luận, chắc mình không làm được đâu, và động lực của bạn biến mất. Tôi muốn bạn thử một điều ngay từ hôm nay. Mỗi tối, hãy viết ra một dòng duy nhất. Hôm nay mình đã làm điều gì khiến cuộc sống tốt hơn dù chỉ một chấm. Bạn sẽ bất ngờ vì bộ não bắt đầu thay đổi chỉ sau vài ngày. Bạn sẽ cảm thấy mình có quyền tạo ra sự khác biệt. Bạn sẽ cảm thấy cuộc đời bớt mơ hồ hơn. Bạn sẽ cảm thấy bản thân bớt bất lực hơn. Và nếu bạn đang xem video này trong một giai đoạn mà mọi thứ cảm giác nặng nề, mơ hồ hoặc trống rỗng, hãy biết rằng bạn không một mình, và cảm giác bạn đang có không định nghĩa giá trị của bạn. Nó chỉ phản ánh niềm tin mà bạn đã được dạy từ bé. Niềm tin đó có thể thay đổi, không phải bằng những triết lý đao to búa lớn, mà bằng những bước nhỏ, thực tế, không áp lực. Bạn không cần thay đổi tất cả. Bạn chỉ cần lấy lại một chút kiểm soát, chỉ một chút thôi. Và khi bạn làm được điều nhỏ nhất đó, động lực sẽ tự tìm đường quay lại. Có một điều tôi vẫn muốn nhắc, một cách rất nhẹ nhàng nhưng cũng rất thật lòng. Nếu bạn thấy nội dung này đang chạm vào đúng những gì bạn đang trải qua, đừng ngần ngại để lại một dấu hiệu, một câu, một từ, đôi khi chỉ là một dấu chấm, để tôi biết rằng bạn đang thật sự lắng nghe. Với bạn, đó chỉ là một thao tác nhỏ. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe đến cuối cùng. Nếu bạn thấy mình đang hiểu bản thân thêm một chút, thì hãy ở lại hành trình này cùng Kế hoạch không. Mỗi tuần, mình sẽ gửi đến bạn một góc nhìn mới. Nhẹ thôi, nhưng đủ để bạn thấy cuộc đời này bớt nặng hơn. Bạn có thể nhấn đăng ký ngay bây giờ, để mỗi khi bạn cần một lời dẫn đường, bạn biết rằng luôn có một nơi để trở về.